nhằm ngăn chặn sự chi viện của hậu phương lớn miền Bắc, hạn chế những tổn thất và cứu nguy trong cuộc chiến tranh ở miền Nam. Sau khi dựng lên sự kiện Vịnh Bắc Bộ, ngày 5 tháng 8 năm 1964, đế quốc Mỹ mở cuộc tiến công mũi tên xuyên, dùng 64 chiếc máy bay đánh phá ồ ạt các khu vực Sông Danh, Cửa Hội, Lạch Trường, Bãi Cháy. Ngày 7 tháng 2 năm 1965, đế quốc Mỹ dùng không quân mở chiến dịch Mũi Lao Lửa. Từ ngày 2 tháng 3 năm 1965, Mỹ mở chiến dịch Sấm Rền ném bom liên tục và ác liệt hơn đánh phá miền Bắc. Đáp lời kêu gọi thiêng liêng chống Mỹ, cứu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Ban chấp hành Trung ương Đảng, các lực lượng vũ trang và nhân dân miền Bắc đã nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng, vừa chiến đấu vừa sản xuất đánh bại chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ. Quân dân ta bắn rơi nhiều máy bay và bắt sống nhiều giặc lái Mỹ. Tính từ ngày 5 tháng 8 năm 1964, ngày chiếc máy bay đầu tiên bị bắn rơi trên bầu trời Hải Phòng, đến ngày 31 tháng 10 năm 1968, ngày Tổng thống Johnson tuyên bố ngừng cuộc ném bom đánh phá miền Bắc, số lượng tù binh phi công lên đến 356 người. Những phi công tù binh ban đầu được giam ở Hỏa Lò nhưng về sau ngày càng đông nên được chuyển bớt đi một số nơi. Một trong số đó là trại giam Mai Châu, Hòa Bình và trại giam Sơn Tây cách Hà Nội khoảng 40 km về phía Tây Bắc. Cơ quan tình báo quân đội Mỹ DIA đã nắm được các thông tin này. Mấy trăm tù binh phi công Mỹ đã bị ta bắt sống và giam giữ. Đó là vấn đề người Mỹ quan tâm hàng đầu lúc này. Để đào tạo một phi công chiến đấu, quân đội Mỹ thường phải tốn ít nhất tới nửa triệu đô la. Và để có được những phi công giỏi, nhiều giờ bay chiến đấu còn tốn kém hơn rất nhiều. Đấy là chưa kể đến chuyện hầu hết các phi công đều được tuyển chọn trong các gia đình Mỹ giàu có và thế lực. Chẳng thế mà họ còn được mệnh danh là các sĩ quan quý tộc. Với người Mỹ, chiến tranh có thể hao tổn nhiều triệu đô la, vũ khí, trang bị cũng không hề gì, nhưng chỉ cần một tên lính bị chết hoặc bắt sống là ở Mỹ cả lên. Huống hồ, đó lại là số phận của mấy trăm sĩ quan quý tộc, có nhiều gã là cậu ấm, là con ông cháu cha. Và giải cứu họ là một trong các biện pháp để bình ổn dư luận trong nước Mỹ lúc đó. Giới quân sự Mỹ thường nói họ thường xuyên có các cuộc đột nhập và giải cứu trên lãnh thổ Bắc Việt Nam thời kỳ chiến tranh. Nhưng vụ đột kích ở Sơn Tây nhằm giải cứu các phi công xảy ra ở nơi cách Hà Nội chưa tới 50 cây số, là cuộc tập kích phiêu lưu và táo bạo nhất của Hoa Kỳ mà người ta biết đến trong chiến tranh Việt Nam. Chiến dịch này được mang mật danh rất là thơ mộng, bờ biển Ngà. Một đội đặc nhiệm Hoa Kỳ đã bay từ căn cứ tại Thái Lan đêm ngày 20 tháng 11 năm 1970 vào Sơn Tây nhằm giải cứu các tù binh là phi công Mỹ mà Hoa Kỳ tin là bị cầm giữ tại đây. Một cuốn sách ra năm 2000 của Đặng Vương Hưng còn nói kế hoạch về vụ tập kích cứu phi công Mỹ bị giam giữ ở Sơn Tây năm 1970 đã nằm trong số những hồ sơ lưu trữ tuyệt mật của quân đội Mỹ. Đúng là kế hoạch đã được lên từ những năm 1967 và giữ tuyệt mật, nhưng sau cuộc tập kích vào Sơn Tây, chính giới Hoa Kỳ đã có nhiều cuộc điều tra, chất vấn, tìm hiểu vụ việc và các tài liệu này sau đó đã được công bố rộng rãi. Các binh sĩ từng tham gia cuộc tập kích sau này đã lập ra hội Sơn Tây Raiders và kể cho báo chí rất nhiều điều. Họ được thưởng các huân huy chương thập tự ưu tú, thập tự không quân và sao bạc của quân đội Mỹ, những phần thưởng đầy vinh dự. Chi tiết của chiến dịch như sau. Từ năm 1967, Ủy ban tù binh liên cơ quan IPVKIC được thành lập ở Mỹ do Cục Tình báo Bộ Quốc phòng DIA chỉ đạo. IPVKIC đã tiến hành điều tra, thu thập tin tình báo về tù binh Mỹ ở miền Bắc Việt Nam. Căn cứ vào tin tình báo, phía Mỹ tin rằng ở trại giam tại Sơn Tây có 55 tù binh Mỹ. Tháng 7 năm 1970, kế hoạch tập kích được đề ra với sự phối hợp của Cơ quan Tình báo Trung ương CIA, Cục Điều tra Liên bang FBI, Cơ quan An ninh Quốc gia NSA, Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao và Cố vấn An ninh Quốc gia. Một kế hoạch giải thoát tù binh Mỹ tại Sơn Tây đã được phê duyệt, đồng thời chỉ định một nhóm chuyên gia lên kế hoạch chi tiết để thực hiện. Sự tham lam quá mức khi muốn cứu nhiều phi công đang bị giam giữ đã khiến cho Lầu Năm Góc có hành động quân sự phiêu lưu đến như vậy. Và kế hoạch quân sự phiêu lưu này được đưa ra Quốc hội Mỹ bàn bạc. Đây là một kế hoạch được Mỹ chuẩn bị hết sức công phu, tốn kém, với sự tham gia của rất nhiều các quan chức chóp bu trong bộ máy chiến tranh khổng lồ của một cường quốc quân sự hồi đó. Bộ trưởng Quốc phòng Mervyn Lyons, Bộ trưởng Ngoại giao William Rogers, Cố vấn An ninh Quốc gia Henry Kissinger, Giám đốc Cục Tình báo CIA Richard Helm, đích thân Tổng thống Mỹ đương nhiệm Richard Nixon đã phê chuẩn cho kế hoạch này. Kế hoạch chi tiết này được chia thành 3 giai đoạn. Giai đoạn 1, thu thập tin tức tình báo. Giai đoạn 2, tuyển mộ và huấn luyện. Giai đoạn 3, hành động. Nói về trại giam tù binh Mỹ Sơn Tây thì nó không lớn, xây dựng theo phối chi hình vuông, mỗi chiều dài 45 m, xung quanh có tường cao 2 m với dây kẽm gai. Trại nằm bên bờ sông Tích, xung quanh trại là ruộng lúa nước. Tù binh Mỹ được ở trong 4 dãy nhà lán trại cấp 4 với 3 vọng gác bao quanh tường rào của trại. Vị trí của trại cách thủ đô Hà Nội 30 km về hướng Tây Bắc theo đường chim bay. Trại giam giữ khoảng 55 tù binh Mỹ là phi công. Do xác định đây là khu vực giam giữ phi công nên Mỹ đã ngừng ném bom và do đó các đơn vị quân đội Việt Nam không ở trạng thái trực chiến trong khu vực này. Chiến dịch này đã được CIA nghiên cứu rất kỹ, từ việc tính đường kính cây trong sân trại giam đến việc hy sinh chiếc trực thăng để dùng cánh quạt trực thăng dọn bãi cho những chiếc khác hạ cánh. Từ việc tính toán nhiên liệu của chiếc trực thăng làm sao khi đến nơi phải hết nhiên liệu để không gây cháy, đến việc chia người của chiếc bị nạn này lên những chiếc khác, nhiệm vụ điểm danh vân vân, đều nằm trong chương trình và kế hoạch này cũng không chấp nhận việc bắt tù binh để tiết kiệm tối đa thời gian.
Để thực hiện cuộc tập kích này, biệt kích Mỹ đã trải qua 170 lần diễn tập với sự tham gia của hơn 100 lính đặc nhiệm, 30 máy bay, gần 20 phi công trực thăng giỏi nhất của Mỹ. Lệnh thi hành được phê chuẩn và ban bố vào ngày 18 tháng 11 năm 1970. Nhóm binh lính thuộc đội đặc nhiệm sau thời gian huấn luyện, đêm ngày 18 tháng 11 năm 1970 được đưa lên máy bay vận tải C-141. Các binh lính này không mặc quân phục và cũng không đeo phù hiệu của bất kỳ đơn vị nào của quân lực Mỹ. Nhóm đặc nhiệm được tập kết tại sân bay quân sự Thá Khí, Thái Lan. Một kế hoạch đồng bộ được tiến hành với sự tham gia chủ yếu của không quân, máy bay trinh sát SR-71 và UAV giám sát trên không. Các top F-105 đối phó với tên lửa SAM-2, máy bay F-4 chống tiêm kích MiG-21, còn KC-135 tiếp dầu, trực thăng sẽ đổ bộ nhóm biệt kích. Đồng thời, Hải quân sẽ phối hợp tiến hành 59 phi vụ tấn công từ vịnh Bắc Bộ nhằm thu hút sự chú ý về hướng biển, tạo hành lang thuận lợi cho cuộc hành quân ở phía Tây. Vào lúc 23 giờ 25 phút ngày 20 tháng 11 năm 1970, từ căn cứ Udon, Thái Lan, 6 trực thăng Mỹ cất cánh mang theo đội biệt kích 56 người tiến về hướng Bắc Việt Nam với sự yểm trợ trực tiếp của 5 máy bay cường kích S-6. Toàn bộ đội hình đều bay ở độ cao rất thấp, men theo các triển núi để tránh sự phát hiện của radar Bắc Việt. Các top F-4 và F-105 cũng cất cánh từ các căn cứ ở Thái Lan và bay ở tầm cao, làm nhiệm vụ trấn áp lực lượng phòng thủ Việt Nam. Trước khi tốp trực thăng này đổ bộ xuống trại giam, Hải quân Mỹ cho 4 tốp máy bay hoạt động ở ven biển Hải Phòng, thả pháo sáng ở khu vực đảo Vạn Hoa và Long Châu để nghi binh, đánh lạc hướng, và nhiều tốp máy bay phản lực bay ở tầm trung, lượn vòng quanh Hà Nội, làm phân tán sự đối phó của Bộ Chỉ huy Việt Nam. Tình huống trên không lúc này rất phức tạp và căng thẳng. Trong đêm tối, còi báo động rền vang khắp các tỉnh thành miền Bắc cùng với tiếng hàng đàn máy bay phản lực gầm rú và tiếng nổ liên hồi của bom đạn cao xạ, tên lửa vạch sáng ngang dọc trên bầu trời. Trong khi đó, lợi dụng tình hình rối ren, tốp trực thăng bay ở độ cao rất thấp vẫn tiến về phía sân Tây. Tuy vậy, đài quan sát mắt của ta ở Suối Giúp đã phát hiện tiếng động cơ máy bay lạ và kịp thời thông báo về sở chỉ huy. Lúc đó là 2 giờ 8 phút và các đơn vị phòng không Việt Nam đã được báo động sẵn sàng. Trên mạng tình báo B1, radar của ta phát hiện hàng chục tốp máy bay địch bay vào vùng trời miền Bắc ở các hướng, trong đó có một tốp bay thấp dọc theo dãy núi Viên Nam, Ba Vì, vào cách Hà Nội 50 km. Các tiểu đoàn tên lửa và 2 đại đội cao xạ của ta ở hướng này đều phát hiện được mục tiêu ở cự ly 20 đến 27 km nhưng chủ yếu tập trung vào các tốp máy bay phản lực bay ở tầm cao đang uy hiếp Hà Nội. Giữa lúc này, mạng thông tin liên lạc giữa sở chỉ huy với các đơn vị bị gián đoạn, đường dây điện thoại bị đánh hỏng, các kênh liên lạc vô tuyến bị liệt gây nhiễu nặng. Tiểu đoàn tên lửa 41 đã bắt được mục tiêu từ xa, tín hiệu rất rõ, bay chậm về hướng sân Tây, đủ điều kiện xạ kích nhưng do mất liên lạc với sở chỉ huy, không xác định rõ được địch ta, có thể sẽ bắn nhầm quân mình, do đó chỉ huy tiểu đoàn cho phóng tên lửa vào các phản lực cơ Mỹ đang quần đảo trên cao vì đây rõ ràng là những mục tiêu nguy hiểm hơn. Khi đến vùng trời sân Tây thì đã quá 2 giờ sáng ngày 21 tháng 11. Chiếc HH-53 số 3 tách khỏi biên đội, bay vòng sang bên trái, đội A1 cũng lượn vòng trên vị trí đợi lệnh. Lúc này, chiếc C-130 thả pháo sáng, chiếc HH-53 số 1 lao xuống, nhằm thẳng vào chòi canh của trại tù vừa xuất hiện trong tầm mắt và dội xuống đó một trận hỏa lực khủng khiếp, rồi bay sang vị trí đợi lệnh. Vào 2 giờ ngày 21 tháng 11 năm 1970, các máy bay đáp xuống và đổ quân ở khu vực tập kích, trong đó một chiếc hạ ngay xuống sân trại giam.
Nhóm đặc nhiệm Mỹ đã dùng loa kêu gọi tù binh phá trại giam, đánh phá một số mục tiêu, cắt thông tin liên lạc hòng ngăn chặn lực lượng chi viện của đối phương. Chiếc trực thăng biệt danh Quả Táo số 1 thuộc nhóm chi viện đã đổ bộ nhằm xuống trường đảng của tỉnh Sơn Tây, cách trại tù 400 m về phía nam. Trước khi rút ra ngoài, lính biệt kích Mỹ đã xả súng bắn chết 5 cán bộ an dưỡng khi họ đang ngủ và đốt phá cơ sở. Trên đường tiến quân tới mục tiêu, toán lính trên chiếc trực thăng này còn đạp cửa xông vào một trong 3 ngôi nhà dân có thắp điện sáng. Một người mẹ và 3 trẻ nhỏ đang ngủ thì nghe tiếng súng, vội chui xuống gầm giường. Một lính Mỹ soi đèn pin và phát hiện ra họ. Lính Mỹ bắn trọn một băng tiểu liên vào người phụ nữ và 3 đứa trẻ. Cùng lúc đó ở trại Sơn Tây, sĩ quan Dick Meadows đã chỉ huy toán lính phá khóa, đột nhập vào từng buồng giam. Hầu hết các phòng đều trống không. Nhưng trong một căn buồng nhỏ, toán biệt kích thấy 6 người đàn ông không có vũ trang đang cởi trần ngủ. Đây là nhóm gác trông coi trại giam sau khi tù binh đã chuyển đi nơi khác. Lính Mỹ xả súng giết cả 6 người. Đây là trận tập kích táo bạo, liều lĩnh, được lên kế hoạch đến từng chi tiết của không quân Mỹ, nhưng đã thất bại và không đạt được mục tiêu đề ra. Một điều hết sức bất ngờ là số tù binh Mỹ đã được chuyển đi nơi khác gần 1 tháng trước đó, nên sau khoảng nửa giờ tấn công, quân Mỹ đã lên máy bay rút về căn cứ. Trong đó có một máy bay trực thăng bị vướng vào cây nên không bay lên được và bị lính Mỹ tự phá hủy để khỏi rơi vào tay đối phương. Thực ra, ngay từ sớm, An ninh và Tình báo Việt Nam đã nắm được sơ bộ về vụ tập kích này. Trong cuốn sách Phi công Mỹ ở Việt Nam, ông Gia Huy, một sĩ quan tình báo của Bộ Công an cho biết, từ giữa tháng 10 năm 1970 ông đã nhận được tin tức rằng Mỹ sắp tập kích vào phía Tây Hà Nội để giải cứu tù binh phi công. Tin tức đến từ một cựu sĩ quan DIA Mỹ có cảm tình với cuộc kháng chiến của Việt Nam. Lãnh đạo Bộ Công an quyết định chuyển tù nhân đến một trại dự bị nằm cách đó 15 km. Ông Huy còn kể, Bộ trưởng Trần Quốc Hoàn nói rằng đã bố trí một lực lượng mai phục ở trại. Có thể phán đoán, những bức ảnh hồng ngoại của Mỹ chụp trước khi tấn công vẫn thấy có người ở trong trại là do binh lính Việt Nam phục kích. Nhưng vì không biết chính xác ngày giờ nên sau khi chờ mấy tuần không thấy, tưởng Mỹ đã từ bỏ kế hoạch nên bộ đội Việt Nam đã rút đi. Việc Việt Nam rút quân đã bỏ lỡ cơ hội phục kích, tiêu diệt lực lượng biệt kích này để gây tiếng vang trên trường quốc tế.